Hello and welcome to another video by Johnny. So in this part 2, I will continue with this unit. And so we stop somewhere here and I'll explain the reading passage 1.4. Lần trước là mình đã dừng ở chỗ này. Thầy chưa có giải cái ý giải thích là tại sao lại chọn câu này câu kia nè của cái reading này. So number one, pets and pests are the same. Both are cute but potentially disastrous. Những con thú nuôi và những con sâu bệnh phá hoại mùa màng nó y chang nhau, cả hai đều dễ thương và có tiềm năng là gây thảm họa. Disastrous, do you remember this word? So the answer is no information, of course. Không có thông tin gì về chuyện này because there's no information mentioned here about it. Okay, number two. Many people don't know what it takes to be a good pet owner. Nhiều người không biết là cần phải có điều gì để trở thành một người chủ thú nuôi tốt. The answer is true. Because you can see here. In other words, cái đoạn văn nó ghi nè. In other words, many people lack the basic skills required to take care of a pet. Nói cách khác, nhiều người thiếu cái kỹ năng cơ bản cần thiết để chăm sóc một con thú nuôi. It means that many people don't know what it takes to be a good pet owner. Có nghĩa là gì? Nhiều người không biết được cần điều gì để trở thành một người chủ nuôi thú nuôi tốt. So this is true. Câu này là true. Number three. A pet is like a fancy decoration or a thing that can take care of itself. Một con thú nuôi nó giống như là một cái sự trang trí đẹp đẽ dễ thương hoặc là một cái thứ nào đó có thể tự chăm sóc bản thân nó được. So number three is false, of course. Nó sai rồi, of course false. Because once a pet enters a home, it requires a clean space to sleep, food, water, access to a vet, a lot of love and attention. So those five things, they cannot take care of itself. 5 cái điều mà nó cần nè, nó cần phải cái không gian sạch sẽ để mà ngủ, thức ăn, nước, đi bác sĩ được nè, và rất nhiều tình yêu và sự quan tâm chăm sóc. 5 cái điều đó chứng tỏ nó không thể nào tự chăm sóc bản thân nó được. So it cannot take care of itself that well. And so a fancy decoration well, so there was no mentioning about whether a pet is a fancy decoration, right? No, you look at here. Cái chỗ này nó có nói nè. Many people adopt animals because they look cute. So it means that they are fancy decoration. Nhiều người họ nhận nuôi thú vật bởi vì chúng nhìn dễ thương quá, tức là nó có thể là một cái sự trang trí mà nhìn nó đẹp đẽ thôi. However, it cannot take care of itself. Đương nhiên nó không thể nào mà tự chăm sóc bản thân được. So number three is false. Number four. An investment of time, money, food and care is a must when adopting a pet. As a result, negligence can cause disasters. Một cái sự đầu tư tiền bạc, thời gian, thức ăn và sự chăm sóc là một điều bắt buộc khi mà adopting a pet, khi mà nhận nuôi một con thú nuôi. So basically, a must here is a noun. Một điều bắt buộc. Nó là một danh từ nhé. A must here is một điều bắt buộc. As a result, negligence. So it comes from the noun to neglect. Động từ to neglect someone or something. Neglect someone or something có nghĩa là không quan tâm, không chăm sóc ai đó hoặc cái gì đó. Neglect. So we have the noun negligence. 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 Negligence là sự bỏ bê. Sự bỏ bê, sự không quan tâm chăm sóc. Negligence. So as a result, negligence can cause disasters. Một cái sự mà đầu tư thời gian, tiền bạc, thức ăn và chăm sóc là một điều bắt buộc khi mà nhận nuôi một con thú nuôi. Nhưng một kết quả, sự bỏ bê có thể gây ra những thảm họa đấy.
So number 4 is true. Of course it's true. Đương nhiên là đúng rồi. So you see here, they need a lot of love and attention, that is time. Rất nhiều tình yêu và sự chăm sóc, quan tâm, đó chính là time, thời gian đó. Food, water, access to a vet, that is money and food and care as well. Đó, thức ăn, nước uống, chỗ ngủ, có thể đi được đến bác sĩ thú y khi cần thiết, nó chính là money, food và care. So it requires this, so it means it's a must when adopting a pet. Nó cần và có điều này, tức là đây là một cái điều bắt buộc khi mà nhận nuôi một con thú nuôi. It's a must when adopting a pet. And so negligence can cause disaster. So you see here, cái dòng này nó ghi là if left neglected and uncared for, pet can become frustrated and restless, leading to unwanted behavior, such as scratching sofa or the floor, leaving feces on the bed or floor, breaking objects or biting people. So those behavior are disasters. Tất cả những cái hành vi mà nêu lên ở đây khi mà nó bị neglected, nó bị bỏ bê, không chăm sóc á, đều là những cái thảm họa cả các bạn. Cho nên câu này là true. So number 4 is true. Number 5. Many people have no idea about animal protection laws. Nhiều người chẳng có ý tưởng gì, chẳng có biết gì về những cái điều luật bảo vệ động vật cả. So we have animal protection laws. Laws. Kéo dài các bạn. Laws. Những điều luật bảo vệ động vật. Animals protection laws. Ok, nhiều người không hề biết gì về định những cái luật bảo vệ động vật. So basically number 5 is no information, because in the whole passage there is no mentioning about laws at all to protect animals. Bởi vì trong cái đoạn này nó đâu có mention, nó đâu có nhắc đến cái chuyện gì về luật bảo vệ động vật đâu. So number 5 is no information. Number 6. But number 5 actually in reality, trong thực tế, trong thực tế thì sao? In reality, a lot of people don't have any idea about animal protection laws. Thực tế là nhiều người không hề biết gì về mấy cái luật bảo vệ động vật đâu các bạn. So for example, in Vietnam, they eat animals, they eat cats and dogs too in the north. Ở phía Bắc Việt Nam, nhiều người còn ăn thịt chó, thịt mèo cơ mà. They don't know about animal protection laws at all. Okay, number 6. Pets can be valuable when selling. Những con thú nuôi có thể có giá trị đấy khi mà được bán. So value, giá trị. Valuable, có giá trị. Những con thú nuôi có thể có giá trị đấy khi mà được bán đi. Well, where is that? So here they say, cái đoạn viết nó ghi là ranging from selling their own pet-like objects. So they say that you can sell them, right? Chỗ này nó nói là cái chuyện mà pets có thể được bán đi nè, như được vật dụng vậy đó. However, is it true that they are valuable when selling? Có đúng là chúng có giá trị khi được bán các bạn? Well, of course. You can see here there's a saying, pets are selected and sold in stores like common commodities. Cái chỗ này nó nói là những con thú nuôi được lựa chọn và được bán trong những cửa hàng như những cái đồ vật thông dụng vậy. So of course they are valuable. That's why they are sold in stores. Chúng đương nhiên có giá trị thì chúng mới được bán trong cửa hiệu chứ. So number 6 is true. Number 7. The more people purchase. Từ này đọc sai hoài luôn á. Purchase means to buy. The more people purchase pets from pet shops, the more these creatures will be appreciated. To appreciate.
To appreciate someone or something. Trân trọng ai đó hoặc cái gì đó. So the noun is of course appreciation. Sự trân trọng, trân quý, trân trọng đó. So the more people purchase pets from pet shops, the more these creatures will be appreciated. So we have the word creature. Creature là sinh vật. Con người ta càng mua những con thú nuôi từ những cái cửa hàng bán thú nuôi bao nhiêu thì những con sinh vật này sẽ càng được trân trọng bấy nhiêu. So number 7 is false, nó là sai. Well, because here you can see that alarmingly this seems to be a growing trend in many countries, especially when pets are selected and sold in stores like common communities. So it's a growing trend. It means the more people purchase pet from pet shops. Cho nên nó nói là nó dường như là một cái xu hướng ngày càng gia tăng ở nhiều đất nước. Khi mà con người ta phối giống, lựa chọn và được bán những cái con pets này ở như là đồ vật rồi đó. Tức là cái đoạn ngày càng nhiều người mua pets từ những pet shop. So when the owners are tired of taking care of them, these fancy pets, they often heartlessly give them up. Cái chỗ này nó nói về cái chuyện khi con người ta không thích nữa rồi ta giục đi, chứ người ta không hề appreciate những con này. So of course they do not appreciate this creature. So that's why number 7 it's false. Nó rõ ràng là nó false. It's clearly it is false. Number 8. Many people become poorer, so they lack the means to take care of their pets. Hence they give them up. Nhiều người trở nên nghèo hơn, cho nên họ thiếu đi cái phương cách để chăm sóc những con thú nuôi của họ. Vì thế họ bỏ chúng đi, vứt bỏ chúng đi. Number 8 is no information. Số 8 không thông tin gì về chuyện này cả. Because even if people become poorer, it's not clear that they lack the means to take care of their pets. And it doesn't mean that they will give them up. Dù cho con người ta có nghèo hơn thì cũng không chắc là họ sẽ thiếu đi cái cách để mà chăm sóc thú nuôi của họ, cũng không chắc là họ sẽ vứt chúng đi nữa. And there's also no mentioning about this one in the reading passage. Và cũng chẳng có cái gì liên quan đến cái này trong đoạn passage cả. Okay, so no information. Okay, now let's go to this reading passage. Okay, Miss Mer, can you read this one? Lack is one of the most frequently used words. Miss Mer, can you read this one? Đọc đi em ơi, can you? Hello? I can't hear you, không nghe. Miss Mer, I can't hear you. Sorry. Okay. Bạn Now, bị lag một chút. can you read it? Lack is one of the most frequently used. Like is one of the most frequently used word in the daily. Frequently used word in daily conversation. It can be used in many ways as a verb. It doesn't come with a preposition. Preposition and an object must come after it. After it. Shane lacks the courage to take his huge dog out for a walk. Shane lacks the courage to take his huge dog out for a walk. His huge dog out for a walk. His huge dog out for a walk. Âm DZ nè. His huge dog out for a walk. His huge dog out for a walk. Not Shane lacks the courage to take his huge dog out for a walk. Cái chữ lack là cái chữ mà các bạn hay dùng sai lắm luôn á. So a lot of people make mistake with the word lack, you know.
Lack là một trong những cái từ mà được sử dụng thường xuyên nhất ở trong những cuộc đàm thoại thường ngày. Nó có thể sử dụng ở nhiều cách. Chữ lack, cái chữ thiếu hụt cái gì đó, nó phải sử dụng như là một động từ. Thì nếu sử dụng động từ thì nó không có đi kèm với một cái giới từ đâu các bạn. Và một cái tân ngữ, một cái object nó phải nằm sau cái từ lack này. Ví dụ tôi thiếu thì tôi thiếu cái gì? If I lack, I have to lack something, you know. Tôi thiếu cái gì đấy. Ví dụ Shane thiếu cái sự can đảm, courage. The courage. Courage là sự can đảm. Courage thì nó liên quan đến cái động từ to encourage cho các bạn. Encourage, to encourage. To encourage someone to do something. It means khuyến khích ai đó làm cái gì đó. Encourage, khuyến khích ai đó. To courage means sự can đảm. So it comes from the French word cœur. Cái từ mà cœur trong tiếng Pháp có nghĩa là trái tim. It means the heart in French. And encourage means to make someone have heart in something. Encourage có nghĩa là làm cho con người ta có cái tâm. Có tim á, là có tâm, làm cho người ta có khuyến khích để làm gì đó. To encourage means to make someone have a heart to do something. Kêu làm cho ai đó có cái tâm, có cái tim để làm điều gì đó, tức là khuyến khích. So courage là sự can đảm, con tim can đảm. So it means the heart of courage, you know, con tim can đảm á. So Shane lacks the courage to take his huge dog out for a walk. Shane thiếu cái sự can đảm để đem cái con chó to đùng của ảnh ra đi bộ, đi tản bộ. To take a dog out for a walk. Đem chó ra ngoài đi tản bộ. To take a dog out for a walk, but nobody do this for cats. Không ai làm điều này với con mèo cả. Just dogs. Cho nên nó không có giới từ, không có lack of nha các bạn. Cứ sai hoài chỗ này nè. Lack something, not lack of something, okay? Okay. Nghiêm please. Đọc nghiêm, bật mic nè. Alright, as a noun. As a noun, it comes with the preposition of something. There is a lack of information about how to take care of pets. Responsibly in pet stores. Responsibly in pet stores. No, pet stores. In pet stores. There is a lack of followers who purchase Mr. John's books. There is a lack of followers who purchase Mr. John's book. Alright, nếu mà sử dụng chữ lack như danh từ thì nó bắt buộc phải kèm với một cái giới từ of đằng sau cộng với cái gì đó. Ví dụ có một sự thiếu thông tin về cái cách nào để mà chăm sóc thú nuôi một cách mà có trách nhiệm ở những cái cửa tiệm bán thú nuôi. Tức là những cửa tiệm bán thú nuôi này nó luôn thiếu thông tin về cái chuyện mà làm nào để chăm sóc mấy con này, nó chỉ bán thôi. So it means the pet store only sells, they don't have information on how to take care of pets. There's a lack of information. Danh từ này, this is a noun. A lack of information, có một sự thiếu thông tin về cái cách làm thế nào để chăm sóc thú nuôi một cách có trách nhiệm ở những cái cửa tiệm bán thú nuôi. So the word responsible means có trách nhiệm. Thì ngược lại, the opposite is irresponsible. Irresponsible là vô trách nhiệm. So we have the word responsibly is an adverb. Một cách có trách nhiệm.
Okay, there is a lack of followers. Có một cái sự thiếu những người mà đi follow, những người mà theo dõi á. Có một sự thiếu những người đi theo sau mà mua những cái cuốn sách của ông John Trần. Of course. Đương nhiên rồi. Có nhiều bạn follow mình mà không mua sách của mình. There's a lot of people who follow me and they do not read, they do not buy my book. I know that. Tiếp đi em. As an adjective. As an adjective, it can come with the preposition in or no preposition. Your sense of humor is totally lacking. It's totally lacking. As this book is both fun It's both. Both. It's both. It's both fun and useful. Fun and useful. She is really lacking in charm. She's really lacking in charm. Even though her intellect is surely not lacking. Even though her intellect is surely not lacking. Okay, có thể sử dụng chữ lack như một tính từ, thì nó có thể đi kèm với cái giới từ là giới từ in, hoặc là không hề có giới từ nào hết luôn. Ví dụ cái óc hài hước, sense of humor, hay là sense of humor mà không có u á, óc hài hước. Cái trí hài hước, óc hài hước của anh chị thật là thiếu hụt. It's totally lacking, thật là thiếu hụt. Tức là sao? Tức là anh chị hoàn toàn không hề vui vẻ, không hề biết hài hước gì cả. So it means you don't have a sense of humor. Bởi vì cuốn sách này nó vừa vui vừa hữu ích nữa. Both fun and useful. Các bạn biết sự khác nhau giữa fun với funny không mọi người? You know the difference between fun and funny? Funny means buồn cười quá đi, hoặc là có thể dùng để châm biếm, mỉa mai hành vi của người khác. Anh chị thật buồn cười quá đi. For example, you are funny. Anh chị thật buồn cười quá đi. Cái từ funny là buồn cười muốn té ghế luôn á. Cười châm biếm người, nghĩa mỉa mai hành vi người khác. Oh my god, cái hành vi thật là funny, mắc cười quá đi. Anh chị thật là buồn cười quá đi. Dùng để mỉa mai người khác đó các bạn. You can use funny to mock the other people. You can use funny to mock, mỉa mai, nói móc hành vi của người khác. Others' behavior. You can use funny to mock others' behaviors. Có thể dùng từ funny để mà nói móc, nói mỉa mai hành vi của người khác. But the word fun means vui vẻ. It's a positive thing. Nó là một điều tích cực. Fun là vui vẻ, còn funny là buồn cười quá. You see a difference? Các bạn thấy khác biệt không? Cho nên đừng có xài sai nha. Nói người ta funny, người ta sẽ hỏi mày nói tao funny chỗ nào á. Tại vì người ta nghĩ là mình đang mỉa mai, là kiểu giống như là hành vi kỳ cục quá vậy á. Phải dùng đúng là chữ fun mới đúng. Anh chị vui tính ghê luôn á. Mắc cười, anh chị thật là vui tính. That's fun. Anh chị buồn cười quá đi. You're funny. You know. She's really lacking in charm. Cô ta thật sự là thiếu hụt cái duyên. Charm là cái duyên á. Lacking in charm là kém duyên quá. Cô ta thiệt sự là kém duyên quá đi. She's really lacking in charm. Mặc dù là cái intellect, intelligent, you know, thông minh, intelligent. Intelligence means smart. So intellect, her intellect, sự thông minh. Even though her intellect is surely not lacking, mặc dù là cái sự thông minh của cổ thì chắc chắn là không có thiếu rồi đó, nhưng mà cô ta kém duyên quá đi. She's really lacking in charm. Nó đi kèm với từ in, you see.
come with the preposition in. Lacking in something. Lacking in something. Or lacking. Đó, các bạn cẩn thận cái này nha, đừng có sai nha. Just don't make a mistake with this one, okay? Now, let's do 1.5. Correct the mistakes in these sentences. Các bạn sửa những lỗi sai trong những câu này đi. You have a minute, 1 phút nha. Okay, let's get ready now. Number 1. Câu số 1 sai gì mọi người? What's wrong with this one? Bỏ từ off. Không có off ở đây. Henrietta lacks enthusiasm. No, what's wrong here? Cái sự thiếu hụt của Henrietta, sự thiếu hụt mà nhiệt huyết của Henrietta đã không có làm tôi ngạc nhiên đâu. So this one, Henrietta lacks of enthusiasm. Mới đúng nha. Nó phải có cái sở hữu nè. Look at this one. Henrietta's, cái sở hữu cách nè. Henrietta's lack of enthusiasm didn't surprise me, as she was lacking in the skill required to do that job. Or, hoặc là còn cách khác, Henrietta's lack of enthusiasm didn't surprise me, as she lacked the skills required to do that job. You can use lack here as a verb or lacking as an adjective. Hoàn toàn sử dụng có dạng tính từ hoặc là dạng động từ của nó mà các bạn, nhưng mà phải đi kèm với cái gì. So preposition you have to go with lacking in, and lack the skills, no preposition, không có giới từ ở đây. Nào, sự thiếu hụt nhiệt huyết, enthusiasm. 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 Sự nhiệt huyết. So enthusiastic is an adjective. Có nhiệt huyết. Cái sự thiếu nhiệt huyết của Henrietta đã không làm tôi ngạc nhiên đâu, bởi vì cô ta hoàn toàn thiếu hụt về những kỹ năng cần thiết cho công việc này. Okay, number 2 is I lack the knowledge, không phải lack of nha. I lack the knowledge to answer this question properly. Properly. Một cách đàng hoàng. Một cách đàng hoàng. Một cách đúng đắn. And the word probably. Chắc kiểu gì thì cũng gì đó. Chắc kiểu gì thì cũng probably. Chắc kiểu gì thì cũng vậy á. Hai từ này rất giống nhau, rất là dễ sai nha các bạn. These words are very similar, but they sound very similar, but they are not the same word, of course. Properly, một cách đàng hoàng. Probably, chắc kiểu gì thì cũng như thế. I lack the knowledge to answer this question properly. Tôi thiếu cái kiến thức để trả lời cái câu hỏi này một cách đàng hoàng, một cách đúng đắn. Okay. Number 3. You have a lack of work experience for the job, so we cannot hire you. A lack of work experience. Danh từ này is a noun form. Anh chị có một sự thiếu kinh nghiệm làm việc cho công việc này, cho nên chúng tôi không thể thuê anh chị được. You have a lack of work experience. Any question? Có hỏi gì không các bạn? Dạ không. Sure? You sure about it? Yes. Alright, let's go to living on a farm. Cái phần này là phần sống trong một nông trại. Việc sống ở một nông trại. So let's answer this question. So Miss Mer, please. Have you visited a farm before? Em đã thăm viếng một cái nông trại bao giờ chưa? Have you ever visited a farm before? Yes, I visited a farm with my friends when I was at university. This farm is located in Hòa Bình. Hòa Bình province, right? And it's owned by my teacher. It's owned by my teacher. It was owned by my teachers.
Nó được sở hữu bởi thầy cô của tôi. It was owned by my teacher. Okay, very good. How about you, Nghiêm? Have you visited a farm before? Yeah, I used to visit a farm before in my country, in my hometown. Aha. Tell us, please. Tell us more. What did you see there, or what kind of animals were living there? I see many animals such as many animals live in underwater. So we have cows, những con bò, cows. We have pigs. We have chicken. Yes. We have con ngỗng là geese. Geese. Con ngỗng là geese, số nhiều. So goose and geese is the plural form of goose. Con ngỗng, what else then? Rabbits, những con thỏ, etc. So what did you see there? What kind of animals were living there? Yes, I see many kinds of animals. Cái câu này em nghĩ là nó nói về cái loại là sống trên cạn. How do people there live? Or what do you see? How does the animal live? Những con sinh vật, cái con động vật nó sống như thế nào, hay con người nó sống như thế nào nhé? Yes, the animals live underwater. So they live under protection, sống dưới sự phòng vệ ha. They live in a cage. Sống dưới nước, underwater. Sống trong lòng, sống trong chuồng. They live in a cage or no? Yes. Okay. Vậy nó sống dưới nước như này. Oh, they live underwater. Underwater. They live underwater as well. So how about you, Ma? Can you explain what kind of animals were living there? So what did you see there? It's like a mixed farm where I can see many different types of. Okay, louder please. I cannot hear you well. Lớn lên. Where I can see many different types of, livestock, such as chickens, ducks, and geese, and thousands of fruity like orange, grapefruit. Grapefruits. Oh, you saw a lot of fruit plants. Những cây ăn trái. Fruit plants. Like grapefruit, cây bưởi hả ta? Grapefruit. No, grapefruit là cái trái mà bên trong ruột nó màu đỏ mà nó chua chua các bạn. Grapefruits, and we have pomelo chứ. Pomelo là trái bưởi. Okay, so Miss Ma, where did the people in the farm live? Do they live in the houses or do they live in the barn? You know, the barn is cái chuồng ngựa. The barn is where horses live in there. Or do they live in cottages? Cottage is ngôi nhà nhỏ ở vùng quê. Do they live in cottage? Do they live in houses or something like that? Do they live in apartments, something like that? And what did you think about their lifestyle? Em nghĩ thế nào về lối sống của họ và người trong nông trại, họ sống ở đâu? They live in their own house next to the farm, and for me, I think it's an enjoyable lifestyle. The life is peaceful, calm. Peaceful. Life is peaceful. Life is peaceful, calm, and relaxing. Okay, peaceful and relaxing. I see. Right. So Nghiêm, what do the animals eat? Những con động vật đó nó ăn gì nhỉ? So where do the animals live and what do they eat?
they is Let's just say they eat animal food. Thức ăn cho động vật. They eat yes, they I eat think animal food. They just eat animal food. You don't know exactly. Thức ăn động vật thôi. They eat animal food, yeah. Or some the pigs, they actually eat leftover food. Thức ăn mà còn thừa, thức ăn thừa. They eat leftover food. These are pigs, or chickens, something like that. So, Nghiêm, do you think it was hygienic? Hygienic. Hygienic means vệ sinh or clean there. Do you think it was hygienic there, or do you think it was clean there? Em có nghĩ nó vệ sinh ở đó không? yes, every day they usually clean up So every day they clean up the cage, right? Mỗi ngày đều dọn chuồng, right? Yes. Every day they clean up the cage, I see. So Miss Mo, what do you think? Do you think that the way farm animals are kept is acceptable? Acceptable means chấp nhận được hay không? Em có nghĩ cái cách mà cái con động vật ở trong nông trại á, được giữ trong chuồng á, hay sống như thế nào á, nó có chấp nhận được hay không? Do you think that the way farms animals live are kept is acceptable? I think it is acceptable. Farmers don't keep animals in a cage, and they are grazed freely and naturally. Naturally. Yeah, and it helps them strengthen muscle and grow healthily. Giúp chúng grow. It helps them grow healthily. Nó giúp chúng phát triển một cách lành mạnh. Okay, good. Now let's listen to 1.7 audio file 16b. Listen to a person interviewing two farmers. Hãy nghe một cái người mà họ phỏng vấn hai người nông dân. Answer this question. Number one, the Browns, gia đình người Brown, it means the Brown family, you know, the Brown family, the Browns, gia đình Browns. The Browns were fed up with. To be fed up with something or someone. Chán lắm rồi, chán ai đó hoặc cái gì đó lắm rồi. To be fed up with something. To be fed up with. Chán lắm rồi. So, Nghiêm, what do you say? Thường em thấy người ta nói cái the Browns này là nói tới cái họ trong gia đình. Gia đình. Nếu mà có chữ S đằng sau này chứng tỏ là cái gia đình rồi. So if you have S here, it means the family. The Browns were fed up with the urban lifestyle. The urban lifestyle, lối sống thành thị. Nhà Brown đã mệt mỏi chán chường lối sống thành thị lắm rồi. So they rented a plot of land, cho nên họ thuê một cái mảnh đất. To do farming or to farm. Họ thuê một mảnh đất để làm nông trại hoặc là làm nông. Number two, there is a lack of local markets around the Browns farm. Có một sự thiếu những cái chợ địa phương xung quanh cái nông trại của nhà Brown. Local markets, những chợ địa phương. Number three, the Browns does not depend on food brought from markets or supermarkets. Gia đình nhà Brown này không có phụ thuộc vào lương thực được mua từ chợ hay là siêu thị. To depend on something or someone means phụ thuộc vào cái gì đó hoặc ai đó. Okay. Number four, the Brown family does not have to purchase. Không phải purchase gì hết nha. Purchase. The Brown family does not have to purchase meat
for their own consumption. Nhà Brown đã không phải mua thịt cho cái sự tiêu thụ của riêng họ, tức là họ không có phải mua thịt để ăn đâu. Họ không có phải mua thịt để mà ăn. Tức là ý là họ tự có thịt, họ không có phải đi mua. So it means that they do not have to buy meat because they have meat already. Does not have to purchase meat for their own consumption. So to consume, to consume, tiêu thụ. So consumption, consumption, sự tiêu thụ. Consumption, sự tiêu thụ. The Brown family does not have to purchase meat for their own consumption. Gia đình Brown này không có phải mua thịt để mà ăn. Number 5, Vance only sells processed meat. To process something means xử lý cái gì đó. To process something, xử lý cái gì đó. So processed meat nó là thịt đã qua chế biến, xử lý. Vance only sells processed meat. Cái ông này tên là Vance, ông chỉ có bán thịt chế biến thôi. Number 6, the Brown's fruits and vegetables are grown with a lot of natural fertilizer. So we have the word fertilizer. Fertilizer. Fertilizer là cái phân hóa học, phân bón. So we have the word natural or chemical. Fertilizer, phân hóa học, chemical fertilizer, phân bón tự nhiên, natural fertilizers. Những cái fruits, những cái trái cây và rau củ quả, vegetables. Những cái trái cây và rau củ quả của nhà Browns được trồng với rất nhiều những cái phân bón tự nhiên, with a lot of natural fertilizers. Number 7, the weather is quite favorable. So we have the word favorite, yêu thích. So we have the word favorite, yêu thích. So we also have the word favorable. Favorable. The weather is quite favorable. Ủng hộ, mang tính ủng hộ đi vậy. Mang tính ủng hộ, mang tính ưu đãi, thiên nhiên ưu đãi. Favorable, mang tính ủng hộ, mang tính ưu đãi. The weather is quite favorable. Thiên nhiên thì, thời tiết thì khá là ủng hộ. Ưu đãi. For growing all kinds of plants in this region. Thiên nhiên, thời tiết thì khá là ủng hộ để trồng tất cả các loại cây trồng trong cái vùng này. Number 8. The animals are well fed. To feed someone means cho ai đó ăn. To feed someone or something, cho ai đó ăn. So we have the word well fed. Được cho ăn tốt, được cho ăn đầy đủ. The animals are well fed. Những con động vật nó được cho ăn đầy đủ. Number 9. The Browns do not abuse the animals. Gia đình nhà Brown này không có lạm dụng hay là xâm hại hay là đánh đập những con động vật. To abuse. To abuse someone or something. Xâm hại, lạm dụng, đánh đập ai đó hoặc cái gì đó. To abuse the animals. Nhà Brown không có đánh đập mấy con động vật đâu. The Brown do not abuse the animals.
Okay, these are 9 questions you have to know. Đó là 9 câu á, phải nghe đó. And then 1.8, you have to listen again and find words in the recording that mean the same as the following. 1.8 các bạn phải nghe lại và tìm những cái từ trong đoạn recording mà nó đồng nghĩa với những từ sau đây. Number 1, accrued. Crude. Crude means something crude means thô sơ. Thô sơ, a crude device to keep animals in. Một cái thiết bị thô sơ để giữ động vật trong đó. Number 2, the place where animals are killed for their own meat. Một cái nơi mà động vật bị giết để cho lấy thịt của chúng. Number 3, to be in pain mentally or physically. So the mind, we have the word mentally, về tinh thần, cái đầu, the mind, mentally về tinh thần. So we have the word physique. Physique, thể chất. So we have the word physical, thuộc về thể chất, hoặc là thuộc về cái chữ physics, thuộc về môn vật lý, belong to the subject physics. Or to experience something bad. To be in pain, bị đau đớn về mặt thể chất hay là tinh thần, hoặc là trải qua một cái gì đó tệ hại, đó là gì? Number 4, the people in charge of a town or city. To be in charge of something, chịu trách nhiệm cái gì đó. It means to be responsible for something, chịu trách nhiệm cái gì đó. The people in charge of a town or city, những người mà chịu trách nhiệm của một thị trấn hay một cái thành phố. Number 5, a synonym of farming, một cái từ đồng nghĩa của chuyện làm nông. Farming là việc làm nông nghiệp. Number 6, a large amount of a plant such as a grain, fruit or vegetables that has been harvested. Một cái lượng lớn của một cái cây, ví dụ như là a grain, một cái hạt kê hay là cái hạt. Fruit, trái cây, hoặc là rau củ quả mà nó đã được harvested, nó đã được thu hoạch. To harvest. To harvest. To harvest, thu hoạch. You have the word harvest as a noun, vụ mùa thu hoạch. Một cái lượng lớn của một cái cây, ví dụ như là rau củ quả, trái cây hay là một cái hạt mà nó được thu hoạch. Number 7, food or any other substance or material that is grown or obtained through farming. Thực phẩm, lương thực hoặc bất kỳ cái substance. Substance, hợp chất. Substance là chất. Or material, vật liệu mà được trồng hoặc là được có được thông qua chuyện làm nông nghiệp. To obtain something means to get something, nhận được cái gì đó. Thức ăn hoặc bất kỳ cái chất hoặc là vật liệu nào mà được trồng hoặc là có được thông qua chuyện làm nông nghiệp. Number 8, to be able to provide what is necessary. Necessary âm đầu, tính từ. Necessary to survive without the help of others. Có thể cung cấp được cái gì đó cần thiết để mà sống còn mà không cần sự trợ giúp của những người khác. To survive, sống sót mà không cần sự trợ giúp của người khác. Number 9, chemicals to kill unwanted or harmful insects that can affect your crops negatively. Crop là vụ mùa, mùa màng, cây trồng. Những hóa chất để giết những cái con côn trùng không mong muốn hoặc là
côn trùng có hại mà có thể ảnh hưởng đến vụ mùa các bạn một cách tiêu cực. So that's all I think. Yeah, that's all. Number 1.9, you should do it at home. Số 1.9 là làm ở nhà nha các bạn. Number 9, 1.9, you should do it at home because this require a lot of time to prepare your answer. Cái 1.9 nó cần rất nhiều thời gian để các bạn chuẩn bị cái câu trả lời nha, cho nên làm ở nhà đi. So let's first listen and try to do 1.7 and 1.8, okay? Nghe và làm 1.7, 1.8 thôi nha các bạn. Alright. Class, are you ready? Sẵn sàng nha các bạn. Yeah. Okay, good. 16B. Good day, mister. Okay. Good day, Mr. and Mrs. Brown. I'm Carl. As we discussed on the phone a week ago, I'm here today to interview you as part of a school project about farming and agriculture. So, let's start with the first question. Why did you choose to live on a farm? I and my husband were living in a nearby city, and then one day, we decided that the hectic lifestyle of a big city was definitely too much for us. So we bought this plot of land a few years ago and moved in. How did you feel when you first moved to this place? I felt a bit bored at first, and my wife felt the same too. It took us a month or two to get used to the new environment and the lack of many convenient services such as public buses, supermarkets, cinemas or the metro. But then we decided to raise chickens and cows and grow crops to become self-sufficient. Now we feel right at home. There is also a small community here, and we often gather together around a bonfire, play music, talk about many things and play games. Yes, and the more we farm, the more we enjoy it. In the morning, we wake up to the sound of the rooster, then I collect eggs and milk to sell at the local market. My husband cleans the cages, and then he heads to the fields to water the crops. What happens to the animals once they reach maturity? That's when I bring them to the slaughterhouse, so Vance, our neighbor, can process them to be made into meat. Then the meat is sold at the market. He can cure the meat to produce one of the best kinds of beef jerky in the entire region. So what kind of plants do you grow? And do you use advanced machines, tractors, or something like that to harvest them? Oh yes, we have a small airplane, or people call it an agricultural aircraft, to spray fertilizer onto the crops. I know that it could be used to spray pesticides as well, but since we wanted to grow everything organically, we decided to not use any at all. Our fertilizers are also made from animal and plant waste, so we can avoid all the GMO-type chemicals in our produce. We grow cabbages, carrots, lettuce, and tomatoes for our own consumption and for selling. This region is not really suitable for growing wheat or rice, so we have to purchase those products, mainly bread and rice, from the nearby supermarket. You mentioned cleaning out the cages of the animals. How do you take care of the animals in case of sickness, for example? We have a local vet. He comes once in a while to vaccinate our cows and to check for diseases. Also, the local authority always check that overall hygiene is kept and that our produce meets the quality standards of the marketplace. I see. Well, I have a question that might be a bit sensitive though. What do you do when the animals refuse to do what you want them to do? Hit them, perhaps? Oh no, we don't do that. We will just keep pushing them or choose another one for the job. They will be slaughtered in the end anyway, and Vance will just kill them quickly, so that they don't suffer before they die. Good day, Mr. and Mrs. Brown. I'm Carl.
As we discussed on the phone a week ago, I'm here today to interview you as part of a school project about farming and agriculture. So, let's start with the first question. Why did you choose to live on a farm? I and my husband were living in a nearby city, and then one day, we decided that the hectic lifestyle of a big city was definitely too much for us. So we bought this plot of land a few years ago and moved in. How did you feel when you first moved to this place? I felt a bit bored at first, and my wife felt the same too. It took us a month or two to get used to the new environment and the lack of many convenient services such as public buses, supermarkets, cinemas or the metro. But then we decided to raise chickens and cows and grow crops to become self-sufficient. Now we feel right at home. There is also a small community here, and we often gather together around a bonfire, play music, talk about many things and play games. Yes, and the more we farm, the more we enjoy it. In the morning, we wake up to the sound of the rooster, then I collect eggs and milk to sell at the local market. My husband cleans the cages, and then he heads to the fields to water the crops. What happens to the animals once they reach maturity? That's when I bring them to the slaughterhouse, so Vance, our neighbor, can process them to be made into meat. Then the meat is sold at the market. He can cure the meat to produce one of the best kinds of beef jerky in the entire region. So what kind of plants do you grow? And do you use advanced machines, tractors, or something like that to harvest them? Oh yes, we have a small airplane, or people call it an agricultural aircraft, to spray fertilizer onto the crops. I know that it could be used to spray pesticides as well, but since we wanted to grow everything organically, we decided to not use any at all. Our fertilizers are also made from animal and plant waste, so we can avoid all the GMO-type chemicals in our produce. We grow cabbages, carrots, lettuce, and tomatoes for our own consumption and for selling. This region is not really suitable for growing wheat or rice, so we have to purchase those products, mainly bread and rice from the nearby supermarket. You mentioned cleaning out the cages of the animals. How do you take care of the animals in case of sickness, for example? We have a local vet. He comes once in a while to vaccinate our cows and to check for diseases. Also, the local authority always check that overall hygiene is kept and that our produce meets the quality standards of the marketplace. I see. Well, I have a question that might be a bit sensitive though. What do you do when the animals refuse to do what you want them to do? Hit them, perhaps? Oh no, we don't do that. We will just keep pushing them or choose another one for the job. They will be slaughtered in the end anyway, and Vance will just kill them quickly, so that they don't suffer before they die. Good day, Mr. and Mrs. Brown. Not easy. Carl. As we discussed on the phone a week ago, I'm here today to interview you as part of a school project about farming and agriculture. So, let's start with the first question. Why did you choose to live on a farm? I and my husband were living in a nearby city, and then one day, we decided that the hectic lifestyle of a big city was definitely too much for us. So we bought this plot of land a few years ago and moved in. How did you feel when you first moved to this place?
I felt a bit bored at first, and my wife felt the same too. It took us a month or two to get used to the new environment and the lack of many convenient services such as public buses, supermarkets, cinemas or the metro. But then we decided to raise chickens and cows and grow crops to become self-sufficient. Now we feel right at home. There is also a small community here, and we often gather together around a bonfire, play music, talk about many things and play games. Yes, and the more we farm, the more we enjoy it. In the morning, we wake up to the sound of the rooster, then I collect eggs and milk to sell at the local market. My husband cleans the cages, and then he heads to the fields to water the crops. What happens to the animals once they reach maturity? That's when I bring them to the slaughterhouse, so Vance, our neighbor, can process them to be made into meat. Then the meat is sold at the market. He can cure the meat to produce one of the best kinds of beef jerky in the entire region. So what kind of plants do you grow? And do you use advanced machines, tractors, or something like that to harvest them? Oh yes, we have a small airplane, or people call it an agricultural aircraft, to spray fertilizer onto the crops. I know that it could be used to spray pesticides as well, but since we wanted to grow everything organically, we decided to not use any at all. Our fertilizers are also made from animal and plant waste, so we can avoid all the GMO-type chemicals in our produce. We grow cabbages, carrots, lettuce, and tomatoes for our own consumption and for selling. This region is not really suitable for growing wheat or rice, so we have to purchase those products, mainly bread and rice from the nearby supermarket. You mentioned cleaning out the cages of the animals. How do you take care of the animals in case of sickness, for example? We have a local vet. He comes once in a while to vaccinate our cows and to check for diseases. Also, the local authority always check that overall hygiene is kept and that our produce meets the quality standards of the marketplace. I see. Well, I have a question that might be a bit sensitive though. What do you do when the animals refuse to do what you want them to do? Hit them, perhaps? Oh no, we don't do that. We will just keep pushing them or choose another one for the job. They will be slaughtered in the end anyway, and Vance will just kill them quickly, so that they don't suffer before they die. Good day, Mr. and Mrs. Brown. I'm Carl. A plot of land to do farming of farm. Is it true, false, and no information class? Nhà Brown có chán cuộc sống thành thị cho nên họ mới thuê một cái mảnh đất để mà làm nông trại không? False. Is it? 1.7, this is false. Câu đầu tiên là false nha, không có đúng nha. This is not true. Number 2, there's a lack of local markets around the Brown's farm. Có một sự thiếu mấy cái nông trại địa phương xung quanh cái nông trại, thiếu những cái chợ địa phương xung quanh nông trại của nhà Brown. Well, this is false as well, because they come to local markets to sell their produce. Họ đến những chợ địa phương để mà bán những sản vật của họ mà, cho nên không thể nào thiếu được chợ địa phương. So there cannot be a lack of local markets. So it's false. Number 3, the Browns does not depend on food brought from markets or supermarkets. Cái nhà này không có phụ thuộc vào thức ăn mua từ chợ hay là siêu thị. Number 3 is actually false as well, because they still need to buy something. They cannot produce everything. Họ vẫn phải mua cái gì đó, họ không thể nào mà sản xuất ra tất cả mọi thứ được. So they still need to depend on food brought from market or supermarket too. Number 4, the Brown family does not have to purchase meat for their own consumption. Gia đình Brown này không có phải mua thịt để ăn. Is it true or false? Number 4 is no information. Because they say that they have cows, right? Họ có những con bò, yeah. But there was no mentioning whether they does not have to purchase meat for their own consumption. Mặc dù họ có bò đấy, nhưng mà không có chắc là họ không phải mua thịt cho sự tiêu thụ riêng của họ. Lỡ đâu họ ăn thịt gà sao?
Những thịt khác thì sao? What if they buy chicken's meat or they buy pork? There's no information whether they does not have to purchase meat for their own consumption. Nó không có cái thông tin gì nếu mà liệu mà whether they have to purchase meat or not. Không có thông tin gì về chuyện liệu mà họ có cần phải mua thịt hay không. So number 4 is no information. Number 5, Vance only sells processed meat. Ông Vance, cái ông mà trong cái lò mổ á, ông chỉ có bán những cái thịt được chế biến thôi. Để ý cái chữ only các bạn, be careful with the word only. Ông chỉ bán thịt chế biến thôi, chứ không bán thịt tươi hả? So it means that he only sells processed meat, but he doesn't sell raw meat. Raw meat, thịt tươi, thịt sống. Number 5 is not given. Sorry, no information because there's no information whether he only sells processed meat. He can sell something else too, who knows? Nó không thông tin gì về chuyện ông Vance này, ông chỉ có bán một loại thịt thôi, hay là ông còn bán thịt khác nữa. So number 6, the Browns' fruit and vegetables are grown with a lot of natural fertilizers. Những trái cây và rau củ quả của gia đình nhà Brown này được trồng với rất nhiều những cái phân bón tự nhiên. Is it true, false, no information? It is true. Câu này đúng. Number 7, the weather is quite favorable for growing all kind of plants in this region. Thời tiết thì khá là ủng hộ cho ưu đãi cho chuyện trồng tất cả các loại cây trồng trong cái vùng này. True, false, no information. It is false because they say that the weather we cannot grow some kind of plants. Họ nói là họ không thể trồng một số loại cây. So they cannot grow all kind of plants in this region. This is false. Câu số 7 là false, không có trồng được hết đâu. Number 8, the animals are well fed. Tất cả con động vật này đều được cho ăn đầy đủ. It is no information. Chúng trong cái bài nó chỉ nói là mấy con động vật này được cho thú y, được tiêm thuốc, được chăm sóc đầy đủ thôi, nhưng mà không có chuyện, nó không có nói về cái chuyện là được cho ăn đầy đủ hay không. So in the listening, they talk about cleaning the cages, keep hygiene, and give medicines when the animals are sick. But there was no mentioning whether they are well fed or not. So no information. Không thông tin gì luôn á. Number 9, the Browns do not abuse the animals. Nhà Brown này không có đánh đập mấy con động vật này. This is true because they said if the animal do not do what they want, they would choose another animal to do that or push them. Họ có nói về chuyện nếu mà con động vật nó không chịu đẩy, nó không chịu làm việc á, thì họ kiếm con khác làm thay thế, hoặc là họ push nó, đẩy nó, bắt nó làm, chứ không có đánh nó. They do not hit the animals. So true. Okay. And so 1.8, a crude device to keep animals in. It's một cái thiết bị mà nó thô sơ để giữ con động vật trong đó. It's the cage. Nó chính là cái chuồng, cái lồng. Là một thiết bị rất là thô sơ. It's a very crude device to keep the animals in. Number 2, the place where animals are killed or for their meat. Cái nơi mà động vật bị giết để mà lấy thịt. What is that? That is the slaughterhouse. So to slaughter means sát hại, giết hại. So slaughterhouse nó gọi là nhà mổ, lò mổ động vật á. Slaughterhouse, lò mổ động vật, chính xác. Slaughterhouse, lò mổ động vật. So number 3, to suffer means to be in pain, bị khổ đau. To suffer, chịu khổ đau.
To suffer mean to be in pain, bị đau về mặt thần kinh hay là mặt thể chất. Or to experience something bad, trải qua cái gì đó tệ hại, tức là bị khổ, bị chịu khổ. To suffer. Nó suffer, nó không có chịu khổ, nó chịu khổ hay không? Do they suffer? Number 4, the people in charge of a town or city, những người mà chịu trách nhiệm của một cả thành phố hay một cái thị trấn. They are the local authority. The local authority. Local authority. Authority. The local authority. Nó gọi là những người có thẩm quyền ở địa phương. Những người có thẩm quyền ở địa phương. Authority. Local authority. Những người có thẩm quyền địa phương tức là the people in charge of a town or city, nghĩa là người mà chịu trách nhiệm một thành phố hay một cái thị trấn. Number 5, a synonym of farming, một cái từ đồng nghĩa của chuyện làm nông. That is agriculture. Nông nghiệp. Agriculture. Number 6 is crop. Vụ mùa, mùa màng, crop. It's a large amount of plants such as a grain, fruit or vegetable that has been harvested. Vụ mùa, mùa màng tức là một cái lượng lớn cây trồng. Ví dụ như là một cái hạt ngũ cốc nè, trái cây nè, hoặc là rau củ quả mà đã được thu hoạch lại, tức là vụ mùa. Crop. Crop. Number 7, food or any other substance or material that is grown or obtained through farming. Đồ ăn hoặc là bất kỳ những cái chất hoặc là vật liệu nào mà được trồng hoặc được lấy từ nông nghiệp, nó chính là sản vật nông nghiệp. Number 7 is produce. Cẩn thận, từ này là đặc biệt nha mọi người. Nó là một danh từ. Produce. Produce. Sản vật nông nghiệp. Tức là không được sản xuất ra từ nhà máy. Produce, danh từ produce. We have the noun form produce, right? The noun form is produce. To produce something. To produce something means sản xuất ra cái gì đó. To produce something, and we have the word product. The word product là sản phẩm. But you have never seen the noun produce, right? Cái danh từ produce nó nghĩa là sản vật nông nghiệp, tức là nó được làm ra trong nông nghiệp thôi, chứ không phải từ nhà máy xí nghiệp gì cả. So produce is a noun that means all the things achieved from agriculture, all the things you can grow or obtain through farming. Produce, lạ chưa? It's produce nha. Sản vật nông nghiệp, produce. Number 8, to be able to provide what is necessary to survive without the help of others. Có thể cung cấp được cái gì cần thiết để sống còn mà không cần sự trợ giúp của những người khác. It means self-sufficient. Sufficient means enough. Vừa đủ. Adequate. Vừa đủ. Sufficient. Sufficient, vừa đủ. So we have the word self-sufficient là tự self-sufficient đúng là tự nuôi, tự sống được. Tự sống được luôn. Self-sufficient means you can provide everything for your survival. Có thể tự cung cấp tất cả mọi thứ để sinh tồn được. It's self-sufficient. You have everything, you have enough of things to survive. Bạn có đủ thứ để sống còn, self-sufficient. And number 9, pesticide. So pest là con sâu bệnh. Plus the word side. Side là giết chết. Side là giết chết. Pest là con sâu bệnh. So pesticide là thuốc giết côn trùng. Pesticide
là những thuốc diệt côn trùng. Pesticides are chemicals to kill unwanted or harmful insects that can affect your crops negatively. Những hóa chất để giết những con không mong muốn, những con côn trùng sâu bệnh không mong muốn hoặc là gây hại mà có thể ảnh hưởng đến vụ mùa các bạn một cách tiêu cực. Alright, so let's look at the audio file, audio script now. Bây giờ mình qua cái phần audio script lại nha. This is 16, right? 16B, right? Where's that? Okay, 16B. Pets, farm your animals and agriculture. Okay, bật mic nè các bạn. Turn on your microphone, please. Now, Miss Nghiêm, please, can you read this one? Good day, Mr. and Mrs. Brown. I'm Carl. Good day, Mr. and Mr. Brown. Mrs. Brown, I'm Carl. As we discussed on the phone a week ago, I'm here today to interview you as part of a school project about farming and agriculture. So let's start with the first question. So let's start the school project. Đọc lại từ đó đi. The school project. A school project. A school project about farming and agriculture. So let's start with the first question. Let's start with the first question. Let's start with the first question. Question. The first question. Why did you choose to live on a farm? Why did you choose to live on a farm? Live, xuống giọng. Live. Why did you choose to live on a farm? Ok. Chào ngày mới. Ông và bà Brown ơi, tôi là Carl. Như chúng ta đã bàn luận trên điện thoại một tuần trước, tôi ở đây ngày nay để mà phỏng vấn ông bà như một phần của cái dự án trong trường ở School Project về chuyện làm nông nghiệp và nông nghiệp. Chuyện làm nông và nông nghiệp chứ. Vậy thì bây giờ hãy bắt đầu với câu hỏi đầu tiên nè. Tại sao ông bà lại chọn sống ở một cái nông trại vậy? Why did you choose to live on a farm? More, please. Mrs. Brown. I and my husband was living in a nearby city. We're living in a nearby city. We're living in a nearby city, and then one day we decided that the hectic lifestyle of a big city was definitely too much for us. Was definitely too much for us. Was definitely too much for us. So we bought this plot of land a few years ago. This plot of land a few years ago and moved in. This plot of land a few years ago and moved in. Moved in. Nói âm á. Moved in. How did you feel when you first moved to this place? How did you feel when you first moved to this place? Okay, nào. Tôi và chồng của tôi đã đang sống ở một cái thành phố kế bên cạnh gần đây. Và sau đó một ngày thì chúng tôi quyết định rằng cái hectic lifestyle. You remember this word? Hectic. Hectic means frantic, hối hả, mệt mỏi. Hectic lifestyle, lối sống rất mệt mỏi hối hả của một thành phố lớn. Was definitely xác định luôn rồi là không có dành cho, là xác định luôn rồi là quá mức đối với chúng tôi. Cái đời sống hối hả này là quá sức đối với chúng tôi. Definitely too much for us. This is too much. Là quá đáng quá. Cái chữ too much này có nghĩa là quá đáng quá. Cái đời sống hối hả một thành phố lớn nó quá đáng, nó quá là phức chịu đựng với chúng tôi. Cho nên chúng tôi mua cái mảnh đất này một vài năm về trước và dọn vào ở. Tức là họ mua luôn chứ không có thuê. So it means they bought it, they did not just rent it, right? So this one is false. Nó không có thuê mà họ mua luôn, cho nên là false. How do you feel when you first moved to this place?
Ông bà cảm thấy thế nào khi ông bà đầu tiên dọn vào cái nơi này? Nghiêm please. I felt a bit bored at I first felt and a bit bored at first. I felt a bit bored at first and my wife felt the same too. If It it took us it took us a it took month or us a two month it took us a month or two to to get get used to the used to the new new environment. environment and the lack of many convenient services such as public buses, supermarkets, Cinemas or the cinemas, metro. or the metro. But then we decided to raise chickens and cows and grow and cows Chickens and and cows cows, and grow and grow crops. crops to become Self self self-sufficient. self-sufficient. Now Self-sufficient. self-sufficient. Now we feel right at home. We There's, feel right at home. there's also a small community here and we often gather together around A bonfire. A bonfire. a bonfire, play music, talk about many things and play games. Okay. Tôi có cảm thấy hơi bị chán lúc đầu. And my wife felt the same. Và vợ tôi cũng cảm thấy y chang vậy luôn. Nó tốn chúng tôi khoảng nó tốn chúng tôi khoảng 1 tháng hoặc là 2 tháng để mà get used to get used to something. It means to adapt to something. Thích nghi với cái gì đó. Get used to something, thích nghi với cái gì đó. To adapt to something, thích nghi với cái gì đó. Nó tốn chúng tôi khoảng 1 tháng hoặc 2 tháng để mà thích nghi với cái môi trường mới, the new environment. Và sự thiếu hụt của nhiều cái dịch vụ cần thiết, dịch vụ mà tiện dụng, tiện lợi. Convenient services. Những dịch vụ tiện lợi, ví dụ như public buses, những xe buýt công cộng, supermarket, siêu thị, cinema là rạp hát, hoặc là cái metro. But then we decided to raise chicken and cows, to raise chickens and cows, nuôi gà và bò. To grow crops là trồng cây, trồng các vụ mùa. To grow crops, và trở nên self-sufficient, và trở nên tự nuôi sống được bản thân. Self-sufficient, tự nuôi sống được bản thân luôn, không phụ thuộc vào ai hết. Self-sufficient means you do not need to depend on other people to survive. Không có cần phải depend on ai hết, không cần phụ thuộc ai hết để mà survive, để mà tồn tại. Now, we feel right at home. Bây giờ chúng tôi cảm thấy right at home, chúng ta cảm thấy như ngay ở nhà luôn á. It means that they feel very comfortable. Nhà là sự thoải mái. Home is comfortable. So they feel right at home means that they feel very comfortable. We feel right at home means we feel very comfortable. Nhà là nơi mà thoải mái, cho nên chúng tôi cảm thấy ở nhà như ở nhà vậy đó, tức là rất là thoải mái. Cũng có một cái cộng đồng nhỏ, there's also a small community here, và chúng tôi thường là gather together. Chúng tôi thường là to gather together means hội họp cùng nhau around a bonfire. Bonfire là cái ngọn lửa trại. Hội họp cùng nhau xung quanh ngọn lửa trại, chơi nhạc, nói về nhiều thứ và chơi games, những trò chơi. Alright, Miss Mer. Yes, and the more we farm, the more we enjoy it. Yes, the more we farm, the more we enjoy it. In the morning, we wake up to the sound of the rooster. Then I collect eggs.
and milk to sell at the local market. My husband cleans the cage and then he Again. heats. We wake up to the sound of a rooster, then I collect eggs and milk to sell at the local market. My husband cleans the cages, số nhiều, plural, cages. And he My heads to the husband- fields to water the crops. Try again, please. My- Một lần nữa. My husband cleans the cages and then he heats Heads, to động the từ field. to heads. Has He heads Heads. to the field heads to the fields to and water the crops. To What water happens the to the crops. animals once they reach maturity? What happens to the animals once they reach maturity? Okay, right. Yes, và chúng tôi càng farm, động từ to farm, this is the verb to farm, you know. Chúng tôi càng làm nông nghiệp bao nhiêu thì chúng tôi lại càng thích nó bấy nhiêu. Trong buổi sáng chúng tôi wake up to the sound of the rooster, chúng tôi thức giấc với cái tiếng của con gà trống. Rooster. The sound of the rooster. Wake up to the sound of rooster. Thức giấc với tiếng gà trống gáy. Then I collect eggs, cho nên sau đó là tôi thu thập mấy cái trứng và sữa để bán ở cái chợ địa phương. To collect milk, eggs and milk to sell the local markets. Chồng tôi dọn sạch những cái chuồng và sau đó ông heads to the field. Nếu mà head là cái đầu á, thì động từ to head là gì? So the verb to head means to go to somewhere. Đi đâu đó. To head to the field, hướng đầu về phía mấy cánh đồng, tức là đi về phía cánh đồng. So head to the field means to go to the field. He goes to the field. Ổng đi đến những cánh đồng. To water the crops, để mà tưới nước mấy cái cây trồng. To water the crops, tưới cây. What happened to the animals once they reach maturity? Điều gì diễn ra đối với những con động vật một khi chúng reach, y kéo dài nha mọi người, reach maturity. Reach maturity, đạt được tới độ tuổi trưởng thành. Điều gì diễn ra với các động vật khi chúng đạt được độ tuổi trưởng thành? Maturity. So we have the word mature. Mature là trưởng thành, tính từ mature, trưởng thành, thì maturity, danh từ độ tuổi trưởng thành. Nghiêm. That's when I bring them to the slaughterhouse. That's when I bring them to the slaughterhouse. Slaughterhouse. Vance, our neighbor. Our neighbor can process them to be made into meat. Then the meat is Can process them to be made into meat. Then can process them to be made into meat. Then the meat is sold at the market. He can kill the meat. Cure, R-E nè, nhớ không? R-E. Cure. Cure. C-U-Q-Q-R. He can cure the meat. He can cure the meat to produce one of the best kinds of beef jerky in the entire region. Kinds of beef jerky in the entire region. The entire region. Okay. Entire region. So what kind of plants do you grow? So what type of plants do you grow? And do you use a plant, machines, tractors or something like that to harvest them? Okay. Now,
Đó là khi mà tôi đem chúng đến the slaughterhouse, đến cái lò mổ, để mà Vance hàng xóm chúng tôi có thể process, có thể xử lý chúng, to be made into meat, để mà biến thành là thịt. Sau đó cái thịt đó được bán ở market, ở chợ. He can cure the meat. Ông có thể cure, động từ to cure, nó còn một nghĩa khác. To cure the meat means to season the meat. Nó gọi là tẩm ướp thịt, tẩm ướp cái thịt đó. Season, động từ to season, và động từ to cure the meat. To cure the meat is to season the meat, tẩm ướp cái thịt đó. To produce one of the best kind of beef jerky, để sản sinh ra một trong những cái loại mà beef jerky là khô bò, món khô bò ngon nhất trong nguyên cả cái vùng này. In the entire region. The entire region means the whole area, trong nguyên cả cái vùng này. Vậy thì ông bà trồng cái loại cây trồng nào vậy? Và ông bà có sử dụng advanced machines, những cái cỗ máy mà nó advanced, nó tiên tiến hơn không? Advanced machines, những cỗ máy tiên tiến hơn không? Tractor. So the word tractor means máy cày. Có sử dụng máy cày tractor, hay cái gì giống như vậy để harvest them, dùng cái gì giống vậy để mà thu hoạch chúng không? Miss Mer? Oh yes. Oh yes, we have a small airplane. People. Airplane. Airplane. Air, nó hơi kéo dài chút xíu. Longer. Airplane. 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 People call it an agricultural aircraft to spray fertilizer onto the crops. I know that it could be used to spray pesticides as well, but since we wanted to grow everything organically, to grow we everything organically. To grow everything organically. Tiếng âm 2 nha. Organically. Second syllable. Organically. Second syllable. Âm tiết thứ hai. Organically, we decided to not use any at all. We decided to not use any at all. Our fertilizers are also made from animal and plant. Also made from animals and plant waste. Also made from animal and plant waste. So we can avoid all the GMO type chemicals in our produce. Oh yes. Chúng tôi có một cái máy bay nhỏ, an airplane, một máy bay nhỏ, hay con người ta gọi nó là agricultural aircraft. Agricultural aircraft, nó gọi là máy bay nông nghiệp á. Agricultural aircraft, máy bay nông nghiệp. To spray fertilizer, nó gọi là xịt phân bón, để phun xịt phân bón, để mà phun xịt phân bón và lên trên những cái vụ mùa, lên trên những cái cây trồng. Onto the crops, to spray fertilizer onto the crops. Tôi biết rằng nó có thể sử dụng để mà xịt thuốc trừ sâu nữa. To spray pesticide as well. Xịt thuốc trừ sâu nữa. Nhưng mà từ khi chúng tôi muốn là grow everything organically, to grow food organically. Organic là hữu cơ. So grow food organically means trồng lương thực một cách hữu cơ hay là tự nhiên nhất có thể. To grow food organically means to grow food naturally. Trồng một cách hữu cơ nhất có thể, chúng tôi quyết định là không sử dụng cái gì hết.
we decided to not use any at all. Tức là cái gia đình này không hề sử dụng hóa chất để mà trồng. So it means that so the Browns fruit and vegetables are grown with a lot of natural fertilizer. It's true. Được trồng với rất nhiều cái phân bón tự nhiên. Okay. Our fertilizers are also made from animals and plant waste. Animal and plant waste. Nó gọi là chất thải động vật và thực vật. Từ chất thải động vật và thực vật. Những cái phân bón của chúng tôi cũng được tạo thành từ chất thải động vật và thực vật. Cho nên chúng tôi có thể tránh tất cả mấy cái GMO, genetically modified organism. Nó gọi là những thứ biến đổi gen đó. GMO type chemicals in our produce. Chúng tôi có thể tránh được tất cả mấy cái loại hóa chất gây biến đổi gen ở trong những cái sản vật nông nghiệp của chúng tôi. Okay, Nghiêm, please. We grow cabbages. We grow cabbages, carrots, carrots, lettuce, and tomatoes. For our own consumption and for selling. This region is not really suitable for growing wheat or rice. So we have to produce those products. Many bread and rice from the nearby supermarket. You mentioned cleaning out the cages of the animals. You mentioned cleaning out the cages of the cages, số nhiều. You mentioned cleaning out the cages of the animals. How do you take care of the animals? How do you take care of the animals in case of sickness, for example? For example. Alright. Chúng tôi trồng cabbages là bắp cải, carrot, lettuce là cái rau bina, cái rau mềm nó rau gì chẳng biết đó. Lettuce. Rau bina, cái rau đó là một cái rau mà bổ dưỡng nhất luôn á. It's one of the most nutritious vegetable. Và cà chua cho cái sự tiêu thụ của riêng chúng tôi và để bán. Cái vùng này không thực sự phù hợp để mà trồng wheat. Cái chữ wheat này có nghĩa là gì? Bột mì, hay là cây mì, cây lúa mì, hoặc là cây lúa mì, hay là trồng lúa rice. Cho nên chúng tôi phải mua những sản phẩm này. Phần đông là mua bánh mì và mua gạo từ cái siêu thị gần đó. You mentioned, ông có nhắc tới chuyện cleaning out the cages. Ông có nhắc đến chuyện lau dọn những cái chuồng của những con động vật này. Làm thế nào ông chăm sóc những cái con động vật trong trường hợp sickness, trong trường hợp mà bị bệnh, hoặc là ví dụ vậy đi. Miss Mer, please. We have a local veterinarian. We have local veterinarian. He comes once in a while to vaccinate our cows. And to check for diseases. To vaccinate our cows and to check for diseases. Also, the local authority always the local authority always check that overall hygiene is kept. That overall hygiene is kept. Overall hygiene is kept. That our produce meets. Nhấn đầu. Our produce meets the quality standards of the marketplace. I see. Well, I have questions that might be a bit sensitive though.
What do you do? when the animals refuse to do? What do you do when the animals refuse to do what you want them to do? Hit them or perhaps? Perhaps, câu hỏi mà, it's a question. Perhaps. Perhaps. Chúng tôi có một cái local vet, một bác sĩ thú y veterinarian ở địa phương. Ổng đến đây once in a while, một lần trong một khoảng nào đó, tức là once in a while là lâu lâu mới đến. Ông lâu lâu mới đến once in a while để mà vaccinate our cow, để mà chích vaccine cho những con bò chúng tôi, và to check for diseases, và để kiểm tra những bệnh này bệnh kia. Ngoài ra thì cái local authority, hội đồng những cái người mà có thẩm quyền địa phương cũng luôn luôn kiểm tra cái gọi là vệ sinh chung, the overall hygiene. Ta gọi là vệ sinh chung có được giữ không, và that our produce, và những sản vật nông nghiệp của chúng tôi meet the quality standards of the marketplace, đạt được những cái chuẩn về chất lượng của thị trường. To meet the quality standards of the marketplace, đạt được những cái chuẩn về chất lượng của thị trường. I see. Ok, tôi hiểu rồi. Well, tôi một câu hỏi hơi bị sensitive, hơi bị nhạy cảm. Đó. What do you do when the animals refuse to do what you want them to do? Ông bà làm gì khi mà những con động vật nó từ chối? To refuse to do something. Từ chối làm cái gì đó mà ông bà muốn chúng làm. Quánh chúng à? Chắc vậy. Hit them perhaps. Nghiêm. Oh no, we don't do that. Oh no, we don't do that. We don't do that. We don't do that. We will just keep forcing Pushing them them or choose another one for the another job. one for the job. They will be Slaughtered. slaughtered. They will be slaughtered in the end anyway. Slaughtered in the end anyway. And once we just kill them quickly so that they don't suffer before they die. Well, oh no, không có đâu. Chúng tôi không làm điều đó đâu. Chúng tôi sẽ chỉ là cứ keep pushing them, cứ tiếp tục đẩy chúng, hoặc là chọn một con khác cho công việc đó. Chúng sẽ bị slaughtered, chúng sẽ bị giết mổ, chúng sẽ bị giết mổ. Cuối cùng thì chúng cũng sẽ bị giết mổ thôi. Và Vance sẽ chỉ giết chúng rất là nhanh để mà cho chúng không có suffer, chúng không có chịu đau khổ trước khi chúng chết. They don't suffer before they die. They don't suffer in pain before they die. Suffer in pain, không có bị khổ đau đớn gì đó khi chưa đi chết. Alright, so number 1.9, you should do it at home. Cái 1.9 tự làm ở nhà các bạn. This is a speaking test, but you need to prepare your answer. Đây là một cái bài speaking, cái câu trả lời speaking, các bạn cần phải chuẩn bị cái nội dung để trả lời chứ. You need to listen to the recording again, try to write your own answer for the question below, then read it aloud. Cái bài này các bạn nghe lại cái 1.6. Ráng làm sao viết ra cái câu trả lời của riêng các bạn cho cái câu hỏi bên dưới này, sau đó đọc to nó lên. Describe a time that you went to a farm. Miêu tả một cái thời điểm mà các bạn đã từng đi tới một cái nông trại. What you should focus on, nên tập trung vào gì nè? Where it is located, cái nông trại nó nằm ở đâu vậy? Who lived there, ai đã từng sống ở đó? How they lived, họ đã sống như thế nào? What they grew, họ đã trồng cái gì? How people took care of the animals and plants there, con người ta chăm sóc những con động vật và cây trồng ở đó như thế nào? How you felt about the whole experience, các bạn đã cảm thấy cái gì về nguyên cả một cái trải nghiệm đó? Okay, you can start with this. I once went to a farm. Mình bắt đầu bằng cái câu mà tôi đã có lần đến một nông trại gì đó. Okay, now we have pronunciation practice and that's the end of the lesson. Làm luyện phát âm các bạn. Many English words contain the ending a,
G-E and are pronounced with the I-D-Z. Edge, with the edge sound. Edge. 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 Like image, for example. Image, for example. Ví dụ chữ image chẳng hạn. Nhiều từ tiếng Anh nó chứa cái cuối, âm cuối là có chữ A-G-E nè, và được phát âm với cái chữ I-D-Z, tức là edge. Cái âm I-D-Z, edge. However, there are also several exceptions. How do you pronounce these words? Tuy nhiên cũng có một số ngoại lệ. Các bạn phát âm những từ như thế nào? How do you say sự sử dụng? Try it. Usage. Usage. Very good. Usage. Edge. Usage. Sự sử dụng. Very good. How do you say cái lồng? Cage. Cage. Very good. Cái lồng. How do you say trang giấy? Page. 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 Trang giấy, page. How do you say nhà hiền triết? Cái người biết rất nhiều thứ. Nhà hiền triết. Hay là một cái cây, đó chính là cây xô thơm á. It's sage. Nhà hiền triết. Hay là cây xô thơm á. Okay. How do you say kiểm soát, kiểm soát cái gì đó? Manage. Manage. Very good. Manage. A-E nha. Manage. Manage. How do you say tham gia vào cái gì đó? Engage. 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 Tham gia vào cái gì đó? To engage in something. Tham gia vào cái gì đó. How do you say pháp sư? Pháp sư. Pháp sư là mage. Pháp sư tức là mấy người mà có phép á, pháp thuật á, pháp sư, mage. How do you say sự phẫn nộ? Rage. Rage. Very good. Rage, sự phẫn nộ, tức là sự nổi điên lên á. Rage. How do you say lợi ích? Advantage. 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 IDZ nè. Advantage means benefits. Lợi ích. How do you say số volt trên một cái thiết bị? Voltage. 12 volt chẳng hạn, like 12 volt for example. How do you say it? Voltage. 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 How do you say dã man quá? Dã man. Dã man quá. Savage. Ví dụ một cái trò đùa, một cái câu đùa dã man quá vậy. Savage quá vậy. Savage. Dã man quá. Savage. How do you say hình ảnh? Image. Image. Very good. Đừng có đọc là image nha các bạn. Image. How do you say tiền lương được trả theo giờ hay theo tuần? Wage. Wage. Very good. Lương hàng giờ hoặc là hàng tuần. Wage. How do you say bất lợi? Disadvantage. Disadvantage, of course. How do you say số công suất của một cái thiết bị nào đó? Công suất. Voltage. Wattage. Very good. Wattage. Voltage. Công suất một thiết bị. Wattage. Ví dụ công suất này là 200W chẳng hạn, 1000W chẳng hạn. 200 wattage. 1000 watt, for example. How do you say thời kỳ hoặc là tuổi tác? Age. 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 Okay. How do you say những thời đại? Ages. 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 Age and ages. Age and ages.
Alright, good. Now that's it for this lesson. Any question, class? Có câu hỏi gì không? No. Okay, are you sure? Chắc không mọi người? Yes. Alright, so next lesson we should do grammar. Bài sau mình làm grammar nha. Thầy đang làm cái phần C, phần D, phần E của cái test practice bài trước đó nha. Alright.